ở vòng 18 V-League 2023-24. Tôi sẽ phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ hiện tại của hai đội tuyển. Đầu tiên là về phong độ của hai đội. Thanh Hóa đã sa sút nghiêm trọng trong thời gian gần đây. Đội bóng xứ Thanh không còn giữ được phong độ, khiến cả V-League phải e ngại giống như mùa giải năm ngoái. Và đầu giải năm nay, đội quân của huấn luyện viên Popov đang trải qua chuỗi 4 trận liên tiếp toàn thua ở sân chơi V-League. Gần đây, Thanh Hóa vừa ngã ngựa trên sân của thành phố Hồ Chí Minh. Những kết quả không tốt liên tiếp khiến Thanh Hóa bắt đầu tụt lại ở phía nhóm giữa khi xếp ở vị trí thứ 6 ở bảng xếp hạng. Tuy nhiên, khoảng cách giữa họ và những đội bóng xếp sau chỉ bằng điểm của một trận thắng. Nếu tiếp tục thể hiện phong độ tệ hại như hiện tại, Thanh Hóa chắc chắn sẽ bị nhóm dưới vượt mặt trong những vòng đầu tới. Ở vòng 18 này, Thanh Hóa sẽ trở về sân nhà và tiếp đón Bình Dương. Đây là trận đấu không hề dễ dàng của huấn luyện viên Popo. Bình Dương cũng mới trải qua thất bại 1-3 trên sân Nam Định. Tuy nhiên, đội bóng đất thủ cũng thể hiện phong độ rất khó lường vào mùa này. Khi người hâm mộ đang không đặt nhiều niềm tin, Bình Dương lại chơi tốt và giành chiến thắng. Và lúc này, Bình Dương đang có được 30 điểm, xếp ngay sau Nam Định trên bảng xếp hạng. Thất bại trước chính đối thủ ngay trên sân Thiên Trường đã khiến Bình Dương bị bỏ lại khoảng cách là 8 điểm. Về mặt lý thuyết, Bình Dương vẫn còn nhiều cơ hội trong cuộc đua vô địch. Tuy nhiên thì mục tiêu cần thiết của đội bóng đất thủ lúc này có lẽ là tích lũy từng điểm số, cố gắng duy trì thứ hai trên bảng xếp hạng. Bình Dương không thể tiếp tục ngã ngựa khi Bình Định hay Công an Nhân dân đã bám đuổi gắt gao ngay phía sau. Trước Thanh Hóa đang có nhiều vấn đề, Bình Dương chắc chắn sẽ quyết tâm có được kết quả tốt ngay trên sân của đối thủ. Về thông tin lực lượng của hai đội, Thanh Hóa đã có đầy đủ lực lượng. Trong khi đó, Bình Dương sẽ vào mặt của Võ Minh Trọng. Đội khách gần như chắc chắn sẽ không có sự phục vụ của Tiến Linh. Do chấn thương, tiền đạo đội trưởng của đội bóng đất thủ phải rời sân sớm ở chuyến làm khách trên sân Thiên Trường. Và Thanh Hóa dự kiến ra sân với đội hình gồm Xuân Trường, Văn Lợi, Tiến Thành, Ngọc Tân, Viết Tú, Amit, Thái Sơn, Antonio, Thái Bình, Ti Phong và Rimario. Còn bên phía đội khách là Bình Dương dự kiến ra sân với đội hình gồm các cầu thủ Minh Toàn, Quế Ngọc Hải, Giang Calesio, Quang Hùng, Đình Khương, Hải Huy, Minh Khoa, Duy Thường,